tục làm những trò chơi tuổi thơ nha bạn. Đây là một con quay nha. Con quay này mình đã tiện sẵn từ trước rồi. Mình đã gắn một ly vào cho nhóc chơi. Ok. Đây, bây giờ mình sẽ quay và phía dưới là mình sẽ làm một cái trò chơi khác ha. Đây. Ok, thì ngày xưa là mình làm cái này bằng cái đít của cái nắp pin, nhưng bây giờ có cái sẵn những cái miếng tròn tròn này thì mình dùng miếng này luôn. Ok, mình bắt đầu chế cái này nha. Ơi, khoan. Đầu tiên mình khoan 2 lỗ trên tấm này. Ok, mình khoan xong 2 lỗ tấm này ha. Rồi, cái này quay tiếp. Khoan xong 2 lỗ. Thì khi khoan xong 2 lỗ thì mình dùng cái sợi dây thải diều ha. Luồn vào 2 cái lỗ. Luồn vào 2 cái lỗ đấy. Xong. Thắt đầu này lại. Để nó ngắn chút nha. Chết, vậy là xong. Chết, vậy là xong. Đã xong ha. Rồi, bạn đã nhớ ra cái gì rồi đấy. Thì cách chơi cái trò này như thế nào thì quay. Rồi. Quay vài vòng. Quay vài vòng để thả lỏng vậy và lôi ra lôi vào ha. Rồi, thấy không? Đấy, rồi và cái nó sẽ quay. Đó, ok, rất đơn giản.
Ok, xin chào mọi người nhé.